Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người vẽ hoàng hôn nha. Mình dùng cái giấy happy này để vẽ và mình dùng cái màu himi này vẽ nha. Thì cái màu với lại giấy happy thì mình mua trên Lazada á mọi người. Thì mình mua giấy tận 1 tháng mới giao được cái giấy này á mọi người. Mình lấy cái băng keo trong này để cố định giấy. Bầu trời thì mình sẽ pha màu xanh với lại trắng nha. Và mình sẽ lấy cái màu trắng này để blend. Mình lấy màu cam để vẽ nha. Mình lấy cái màu vàng này để vẽ. Và mình cũng sẽ lấy cái màu cam này để vẽ cái biển nha. Và mình lấy cái màu vàng này để blend nha. Mình lấy màu xanh này để vẽ và trộn với một ít trắng. Mình sẽ lấy cái màu trắng này để blend hai màu lại cho nó hòa quyện vào nhau. Ok, mình thêm màu cam. Mình thêm một ít vàng nữa. Mình lấy cái màu xanh hồi nãy, sau đó mình vẹt làm mấy cái sóng nha. Mình lấy cái cỏ thư pháp để vẽ. Cái màu xanh biển hồi nãy mọi người thêm một ít xanh vào cho nó đậm hơn nha. Sau đó mình sẽ vẹt quạt làm mấy cái sóng. Ok mọi người, mình lấy cái màu trắng này để vẽ cái mặt trời. Mình lấy cái màu vàng này để vẽ bên ngoài của mặt trời để cho nó sáng lên đó mọi người. Đó mọi người có thấy mặt trời nhìn nó sáng lên giống thật không mọi người? Nhìn nó chói giống như thật luôn á. Mình sẽ lấy cái màu đen này để vẽ cái thành phố nha. Tại vì hoàng hôn nên mấy cái thành phố này nó sẽ màu đen. Mình lấy cái màu đen này để vẽ mấy cái cục đá. Mình lấy màu trắng để vẽ cái mặt trời vẫn chiếu xuống nước nha. Mình lấy màu trắng và lấy cái cỏ khác đập đập để ra mấy cái ngôi sao. Sau đó mình sẽ vẽ mấy cái cành cây nha.
nơi chỉ có mặt trời trong vắt. Mình đến một giấc thật sâu không cần ai nhắc. Mùi thơm của em ngọt ngào như là sữa bắc. Và bao phiền lo chỉ bé vượt bằng quan tắc. Chẳng phải lo vì gấp vội, mang chiếc lap chạy đến công ty. Quần áo thân tắp và mang dưới tay hay vest cầu kỳ. Rời xa thành phố, ra ngoài ô và sông lộ kỳ. Cái cối sẽ ngát mà không phải lo bị hết oxy. Xe nào đi cùng anh lên cuối đất, đi cùng anh toàn trên trời. Đi từ đêm đến tới nhất, đi cho đến ngày sáng ngời. Đêm hôm nay sẽ xuống đất, xem tình yêu mình đang trôi. Chỉ có niềm vui trong mắt okay. Em ok, mình sẽ lọc băng keo trong này nha. Giấc mơ hay là ta ở nơi đây hoạn mình thành bóng xếp lơ xếp lơ có hàng giống thằng ấy chơi xoài và chẳng có ngày nào mới sống mệt nhoài. Thật thương này yêu, thật yêu này đưa tình vào gió mây. Thương thật thương này yêu, thật yêu này cho tình ta đắm say. Thương anh cao là ca yêu đời này em và anh nhất đây. Thế gian này nhẹ trôi bên bóng mình phiêu bạt khắp chân trời. Ok, thành quả nè, mọi người thấy đẹp và đơn giản thì like và đăng ký YouTube ủng hộ mình nha. Nếu mà mọi người muốn yêu cầu mình vẽ gì thì mình sẽ vẽ và hướng dẫn nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video của mình. Gặp mọi người ở video vẽ lần sau nha.